Nơi đầu tiên mà mình đến thăm ở Thái Lan chính là Safari World Thái Lan. Đây là một vườn thú lộ thiên lớn nhất Đông Nam Á, là địa điểm sinh sống và bảo tồn nhiều loài động vật khác nhau, bao gồm những loài động vật có nguy cơ tuyệt chủng. Cách trung tâm thủ đô Bangkok khoảng 30 km, phí vào cổng thì rơi vào khoảng 500.000 đồng. Đến đây mọi người có thể trải nghiệm hình thức người xem thú, các con thú vật thì được thả trong thiên nhiên hoang dã. Người đến tham quan thì ngồi trong những chiếc xe hơi và ngắm nhìn những con vật khi chúng còn đang ở trạng thái hoang dã nhất. Ở Thái Lan còn có dịch vụ là được chụp ảnh với hổ. Những con hổ ở đây thì có đôi mắt ngu ngơ chẳng khác gì một con mèo lớn cả. Các bạn còn có thể cho hổ con vú sữa bình nữa. À mà trước khi vào chuồng cọp các bạn còn phải ký một tờ giấy sinh tử nữa. Tờ giấy này thì đều viết bằng tiếng Thái. Bên trên tờ giấy sẽ có chỗ để viết tên bạn, số hộ chiếu của bạn và bạn chỉ cần ký ở bên dưới thôi. Tuy là trên tờ giấy này không có bất cứ chữ tiếng Anh nào nhưng mình cũng có thể đoán được nội dung. Có nghĩa là nếu có chuyện gì xảy ra với bạn thì bên sở thú sẽ không chịu trách nhiệm. Ngoài đi sở thú, các bạn còn có thể bắt gặp hổ nuôi ở trong chùa. Tại chùa, các nhà tu hành thuần dưỡng hổ bằng tay không. Những chú hổ không phải được nuôi trong những lồng sắt mà được thả tự do trong khuôn viên của chùa. Ở chùa, hổ được tập ăn chay và ăn thêm thịt gà, thịt bò nấu chín. Chúng còn được bổ sung thức ăn khô dành riêng cho mèo. Do thịt được nấu chín nên hổ không còn nhận được mùi tanh của máu tươi. Các nhà sư đã tách hổ con khỏi hổ mẹ và cho con người huấn luyện khi chúng mới được 21 ngày tuổi. Nhìn những con sư tử ở đây thì rất là đáng yêu. Các bạn có muốn nhảy ra và ôm chúng không? Mình nói đùa thôi, ra đây mà sờ vào chúng. Hiện tại thì mình mới thấy là có dịch vụ sờ hổ. Con hổ này thì khá là dữ, mình chỉ dám sờ mông nó thôi. Lông của nó thì rất là mềm và mượt. Chắc là nó được chăm sóc rất là tốt và được ăn nhiều thịt tươi sống. Sờ vào cục cưng này trong 5 phút có giá 700.000. Hổ vằn trắng trong tự nhiên thì rất là quý hiếm. Chúng được sinh ra do đột biến gen. Cùng một lứa hổ do mẹ hổ sinh ra, nếu có đột biến một con hổ trắng thì con hổ trắng này sẽ không được mẹ hổ yêu quý và gần như là bị các anh em của nó hắt hủi. Vậy nên hổ trắng tồn tại trong tự nhiên là không căng. Ngoài ra ở sở thú còn có những show biểu diễn động vật. Ở mỗi một khung giờ là một loài động vật khác nhau biểu diễn. Trứng của con rắn nhìn trông cứ dài dài như nhỉ. Không sợ à? Này nó không sợ loại bò sát. Mẹ của thiên nhiên, yêu động vật. Nhưng mà nó có nhớt không? Không phải, nó mềm mắt. Nó quấn vào rồi. Hình như đây là loài rắn hổ mang. Mà xong rồi anh ý còn dám hôn nó nữa. Ôi trời ơi, anh ý hôn nó cho đầu nó dí xuống dưới đất và không ngẩng được lên nữa. Này một tẹo nữa còn thấy anh ý cắn vào cổ nó nữa. Rồi anh ấy còn dọa ném con rắn vào khán giả. Nhưng phút cuối lại cầm cái đuôi của nó giật lại, làm mọi người sợ chết khiếp. Khán giả có thể được sờ vào con rắn và đưa cho anh ý một chút tiền bo nhé. Trưa thì ăn cơm đơn giản lấy sức, nhưng mình nghĩ đây không phải là món Thái. Mình đang chuẩn bị đi cưỡi voi. Mà cưỡi voi sao buồn thế nhỉ? Nó cũng chỉ ăn hình như hoa quả thôi mà. Không có đãi gì đâu nhỉ. Mình nhìn nó vẫn kiểu mập mạp béo tốt đấy. Nhưng mà nó là muốn số. Hả? Đừng dã man đi. Ôi ôi quá. Ông bảo gì đây? Khóc nhè rồi, khóc rồi. Không có lên còn dẫm lên đâu. Bạn cưỡi voi mà khóc buồn quá. Mình đi cưỡi một mình vậy. Ây, mấy con voi ở đây nó còn ăn cả cỏ nữa. Theo mình tìm hiểu thì lượng thức ăn mà voi tiêu thụ tự nhiên còn phụ thuộc vào mùa khác nhau. Vào mùa mưa chúng sẽ ăn nhiều thức ăn do lượng thức ăn dồi dào hơn so với mùa cạn. Đến giai đoạn trưởng thành, loài voi có thể ăn đến hơn 150 kg cỏ khô mỗi ngày để tồn tại và phát triển. Voi ở trong sở thú thì còn được bổ sung các loại dinh dưỡng đa dạng bởi củ và quả, hay là rễ của những loại cây. Trong số đó thì voi thích nhất là ăn chuối.
Ngoài ra chúng còn ăn những loại thức ăn được các du khách cho như bánh mì hay là bánh quy. Chúng có vẻ là rất thích ăn đồ ngọt giống như con người, nhưng các bác sĩ thú y cho rằng khi ăn quá nhiều đồ ngọt, voi sẽ trở nên béo phì, mất đi tính kiểm soát hành vi, ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của chúng về sau. Chúng còn mắc chứng nghiện đồ ngọt. Nó thường đi lại nhiều lần dọc hàng rào để chờ đợi du khách mang đến thực phẩm có hàm lượng đường cao. Mọi người khi đến đây cưỡi voi thì hãy mua chuối cho chúng nhé. Một giỏ chuối khoảng 4-5 nải thì có giá khoảng 70.000 Việt Nam đồng. Mình thấy là voi rất thích lội xuống nước, đặc biệt là chúng thích đi tắm bùn. Bùn bảo vệ voi khỏi bị ánh nắng thiêu đốt và giữ cho voi được mát mẻ, tránh những con bọ khó chịu. Chúng còn biết bơi và thậm chí còn có thể bơi được ở biển nữa. One more? Yes. Not for the another elephant. Wow. Cool. Yep. Mình đang nghĩ là đi đến mỗi đoạn thì cho nó ăn 1 nải thôi. Anh quản tượng thì hướng dẫn là bảo cho nó ăn 2 nải liền một lúc. Nếu mà biết trước thế này thì lúc nãy mình đã mua 2 rổ chuối rồi. Voi cũng là động vật có vú, có thời gian mang thai dài nhất là 22 tháng. Voi con mới sinh thì có cân nặng khoảng 120 kg. Để một con voi trưởng thành thì phải mất đến 20 năm và chúng có tuổi thọ đến năm 70 tuổi. Anh quản tượng thì có mời mình mua các sản phẩm làm từ ngà voi, nhưng mà mình nghĩ là không nên mua vì mình không muốn ủng hộ cho hành động cưa ngà voi. Một chú voi trưởng thành thì có thể nặng đến 6.000 kg. Voi là sinh vật cực kỳ tình cảm, chúng thậm chí còn biểu lộ nỗi đau buồn hay vui sướng bằng vòi của mình. Con phố này làm mình liên tưởng đến phố bia Tạ Hiện ở Hà Nội hay là Bùi Viện ở thành phố Hồ Chí Minh. Ở đây thì chỉ có những quán bar bia rất là lành mạnh. Đi đến đâu thì có các cô gái mời và tiếp rượu đến đó. Nếu các bạn muốn tìm những cô gái gợi cảm để múa thoát y và sẵn sàng đi khách khi được yêu cầu thì hãy đến Gogova hay là các con phố Park Hong hay Nana Plaza. Ngày hôm sau thì mình trải nghiệm đi MRT và BTS đến Chinatown chơi và tham quan cung điện hoàng gia cũng như chùa Wat Phò nằm ngay bên cạnh. Và mình đến khu chợ Paratunam ở ngay trung tâm thủ đô Bangkok, cũng ở gần cung điện hoàng gia, thưởng thức các loại bạt thái đa dạng khác nhau. Ở đây còn bán các loại đồ thời trang với giá rất rẻ. Buổi tối thì mình đi chợ đêm Rothfeld. Giờ mở cửa thì từ 5 giờ chiều đến 12 giờ đêm, từ thứ Năm đến Chủ nhật. Rothfeld tên tiếng Thái có nghĩa là tàu hỏa. Vì vậy đây còn có tên gọi khác chính là chợ tàu hỏa. Chợ này ở thủ đô Bangkok thì có 2 chi nhánh lận. Tuy nhiên khi đến đây bạn không thấy bất kỳ toa tàu nào nữa, thay vào đó không gian được mở rộng và chia thành 3 khu vực chính lần lượt là Warehouse Zone, Market Zone và Road Antiques. Và với một con người có tâm hồn ăn uống như mình thì mình chỉ loanh quanh ở khu vực đồ ăn thôi. Dạo này thì mình có tăng cân nhẹ lên 51 kg. Nhưng mà đi chơi xong về rồi giảm cân cũng được nhỉ. Còn nói về khu Warehouse Zone, đây là nơi lưu trữ những món đồ cổ như xe đạp cổ, đồ chơi cổ, máy ảnh cổ, thậm chí cả những chiếc xe hơi cổ nữa, hay cả những mô hình anime Nhật Bản. Còn khu Market Zone, đây là những người muốn tìm về xu hướng thời trang. Ở đây có từ quần áo phụ kiện đến những món đồ thủ công sáng tạo. Còn khu Road Antiques là kho báu thực sự của chợ đêm tàu hỏa. Đây là khu vực bạn không thể bỏ qua. Những món đồ lạ mắt, bí ẩn và hiếm nhất được tìm thấy trong tòa nhà máy đã được cải tạo sau chợ. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Khu vực này còn có nhiều những món đồ cổ như đồ nội thất, mô hình tranh vẽ và các món đồ kỷ niệm khác. Những món đồ này đều được xác minh là đồ cổ 100%. Khi nhìn những món đồ cổ này, chúng ta có thể một phần nào hiểu về lịch sử Bangkok khi xưa. Ngoài ra, để hòa mình với bầu không khí retro hợp thời của chợ, mọi người có thể làm vài ly đồ uống ở một quán bar nhỏ có chỗ ngồi ở trong nhà, hay là có thể ngồi lại thưởng thức những món ăn đặc sản ở đây. Ở đây không chỉ có món Thái mà còn có đồ ăn ẩm thực ở khắp nơi trên thế giới. Make you scream and moan, on my own. All it takes is one night, one shot, one hit. Baby, you and me, girl, you and me. Yo, I'm sipping Hennessy, yeah, I'm sipping Hennessy. Clocks on my feet, yeah, you know I rock them wallabies. I could never be a wannabe if I wanna be. Now say what you wanna say, girl, be what you wanna be.
like your name is Penelope. Got that yachty style, yeah, J.A. my geography. I'm raw smoking hella weed. Bet you remember me. Got 99 problems, bet you ain't one. I got 99 ceilings, bet the roof ain't one. If you feeling froggy, girl, I suggest you leave. If you got me at your crib, girl, don't make me leave. Baby, please don't kill the vibe, just let it be. One night, one shot, one hit, get you in the mood. Girl, in the mood. All it takes is one night, one shot, one hit. Girl, you and me. Girl, you and me. All it takes is one night, one shot, one hit, make you scream and moan. Home in my home. All it takes is one night, one shot, one hit, baby, you and me. Girl, you and me. All it takes is one night, one shot, one hit or won't quit or one night, one shot, won't hit, won't quit, one night, one shot, won't hit or won't quit or one night, won't hit. Mình không biết đây là món gì nhưng đại loại là nó có mấy viên thịt, có mấy miếng thịt thái lát, có trứng chim cút cùng với nước dùng hầm xương, hành lá và rau mùi. Mình nhận thấy là bên Thái này họ nêm món ăn rất là cay so với khả năng của mình. Ôi trời má ơi, cay quá muốn chảy nước mũi. Mình nghĩ là cơ thể của mình không thể chịu được đồ ăn cay trong một thời gian dài. Ngày trước khi ngày nào mình cũng ăn cay thì mình đã bị nổi mụn liên tục. Đi chữa bằng đủ mọi loại thuốc đều không khỏi. Chỉ từ khi không ăn cay nữa thì không thấy bất cứ một cái mụn nào xuất hiện. Nên mình nghĩ rằng đồ ăn Thái rất là ngon, nhưng mình cũng chỉ có thể ăn được vài hôm một bữa thôi. Nếu ăn thường xuyên như đồ ăn Việt Nam thì chắc là mình nổi mụn liên tục mất. Bạn nào mà thích đồ ăn cay thì nhất định là thích đồ ăn Thái. Vị cay đồ ăn Thái thì thơm nồng tê tê đầu lưỡi. Cái khách sạn này buổi tối non cứ như cái ngôi nhà mắt. Ánh sáng thì vàng vàng, đi đến đâu thì nghe thấy tiếng vọng ở đó. Ngước nhìn ở sảnh hành lang thì cảm tưởng chỗ này phải có đến vài trăm phòng ấy. Khách sạn này thì có hồ bơi ở cổng chính, còn treo cả ảnh của vua Thái Lan nữa. Sáng ngày hôm nay mình sẽ đi thăm ngôi chùa cổ kính nhất của Bangkok, có tên tiếng Việt là chùa Bình Minh. Ngôi chùa hùng vĩ cao hơn 70 mét, được xem là chùa đẹp nhất ở Bangkok, không chỉ vì vị trí ở trên bờ sông Chao Phraya, mà còn nằm ở lối thiết kế khác biệt với những ngôi chùa còn lại. Chùa Wat Arun có nhiều ngọn tháp, trong đó tháp cao nhất nằm ở trung tâm ngôi chùa. Ngọn tháp này được trang trí rất đẹp mắt, tinh xảo bằng các mảnh thủy tinh nhỏ và đồ sứ. Ở phía xa xa có ngói màu cam và xanh rực rỡ cùng những chi tiết chạm trổ ngà vàng. Đó chính là ngôi chùa Phật Ngọc, hay có tên tiếng Thái là Wat Phra Keo. Chùa này thì cũng nằm trong khuôn viên của cung điện hoàng gia. Trong số khoảng 40.000 ngôi chùa Phật giáo trên khắp Thái Lan, Wat Phra Keo được coi là ngôi chùa ở Bangkok có vai trò tâm linh quan trọng nhất. Bên trong chùa có bảo tháp bằng vàng để chứa xá lợi Phật. Vé vào cổng của chùa Wat Arun thì khoảng 150.000 đồng. Nghe nói người Thái Lan khi xưa khi hỏa táng người thân bị chết, họ đã rắc tro cốt của người thân trên dòng sông Chao Phraya này. Khi buồn ra sông cho cá ăn cũng là một cách để tưởng nhớ người thân. Sometimes I look up in the night sky. Do we look at the same star? Cause I might be so low and I'm feeling so high. I don't even know why I want to try. Maybe because I'll let it die if I roll the dice. Remember me if you feel like no one can see who you are. I really loved it. I'll be there everywhere you need. Remember me, you can remember me. I sit and wait for you till I cry. Oh, I wonder if we can do it right. Cause I might do you wrong when I hold you that tight. Would you wanna drop my hand as I lie? I'm not
not scared of your goodbye, but I roll the dice. Remember me if you feel like no one can see who you are. I really... Nằm cách thủ đô Bangkok gần 30 km về phía nam, Mua Boran được mệnh danh là Thái Lan thu nhỏ với hệ thống quần thể công trình kiến trúc tái tạo lại giống hoàn toàn bản gốc. Đây là một trong những điểm đến mà bạn không thể bỏ lỡ khi đi du lịch Thái Lan. Muôn Boran sở hữu hơn 115 công trình lớn nhỏ, gồm các cung điện, đền chùa, tượng đài, thậm chí là cả các phế tích đã bị phá hủy đều được phục chế lại theo tỷ lệ đa số là 1/3. Trong đó thì một số công trình còn được xây dựng lại với kích thước 1/1 bằng nguyên với bản gốc, là nơi để những thế hệ sau này có thể ngắm nhìn những di sản đã mất của xứ Chùa Vàng. Giá vé vào cửa là khoảng 200.000 đồng, với diện tích khoảng 800.000 m² thì phải đi cả ngày, có khi cũng không hết được. Ở đầu cổng mọi người có thể thuê xe điện đi lại. Các loại xe điện để bạn lựa chọn theo số lượng chỗ ngồi gồm 2 chỗ, 4 chỗ và 6 chỗ với mức giá lần lượt là 100.000 đồng, 200.000 đồng và 300.000 đồng một giờ. Nơi đây còn có nhà sàn là địa điểm đóng bộ phim Tình Người Duyên Ma. Ngay gần cửa soát vé chính là một ngôi làng cổ là bản thu nhỏ của Yan Nawa, một huyện của Thái Lan. Tiếp đến là chiêm ngưỡng những cung điện đền từ thời Ayutthaya hay chiêm ngưỡng những công trình kiến trúc từ thời đại Sukhothai. Ở đây còn có khu chợ nổi được mô phỏng theo khu chợ Dam Noen Saduak và Amphawa gần Bangkok. Hay mọi người cũng có thể ngắm nhìn những tàn tích sót lại của người Khmer như công viên lịch sử Phi Mai và công viên lịch sử Panonrung. Hay là đến thăm đền Sumeru với đặc trưng là một chú cá thần đang ôm trọn lấy ngôi đền như đang muốn bảo vệ cho công trình kiến trúc này. Hay mọi người cũng có thể đến thăm nơi dạo thuyền rồng của nhà vua. Hay là đến khu Chùa Vàng là nơi tái hiện cuộc sống của Đức Phật. Thái Lan chú trọng du lịch như một ngành phát triển kinh tế hàng đầu. Vào năm 2024, Bangkok là thành phố hút khách du lịch nhất thế giới, với tổng lượt khách đến là 32,4 triệu lượt người. Cùng với đó, Thái Lan cũng là một đất nước Phật giáo. Thế nên để dung hòa giữa hai điều này, người Thái Lan rất là chu đáo. Ở trước cửa mỗi khu đền hay khu chùa thì đều có những tấm vải để quý khách có thể quấn váy hay là quàng lên người. Du khách có thể vừa đi chơi và vừa lễ Phật cùng một lúc. Ngoài ra, Bangkok chính là một trong những thiên đường mua sắm hàng đầu trên thế giới với hàng trăm trung tâm mua sắm. Trong đó có các shopping mall tiêu biểu như MBK Center, CM Paragon, Sam Center, Icon CM, Central World, Terminal 21, M Quartier và mới đây nhất là One Bangkok. Chợ đường tàu Mê Klong được thành lập từ năm 1905, nằm ở tỉnh Samut Songkhran trên vịnh Thái Lan, cách thủ đô Bangkok khoảng 80 km. Đây là một trong hai khu phố đường tàu thu hút nhiều khách du lịch nhất trên thế giới. Tuy chợ nằm trên đường tàu nhìn có vẻ rất là nguy hiểm, nhưng ở đây chưa từng xảy ra một vụ tai nạn đường sắt nào hết. Vận tốc tàu đi rất chậm, khoảng 30 km một giờ. Khi nghe thấy tiếng còi báo, những người bán hàng bắt đầu di chuyển đồ đạc, ô che nắng ra khỏi khu vực đường ray. Sau khi tàu đi qua, họ lại bày hàng về chỗ cũ và buôn bán như bình thường. Cảnh tượng này diễn ra hàng ngày. Lịch tàu chạy cố định 8 chuyến mỗi ngày, bắt đầu từ 6 giờ sáng. Mình đã dậy từ lúc 5 giờ 30 để đón chuyến tàu lúc 6 giờ sáng. Ngoài ra, mọi người có thể đón những chuyến tàu vào các khung giờ khác như 8 giờ 30, 9 giờ, 11 giờ 10, 11 giờ 30, 14 giờ 30, 15 giờ 30. Mỗi buổi sáng các nhà sư sẽ dậy lúc 5 giờ để đọc kinh niệm Phật và khởi hành đi khất thực. Người cúng dường cho nhà sư sẽ quỳ hoặc cúi xuống và nghe nhà sư đọc kinh bằng tiếng Phạn. Tại Thái, khi một người đàn ông muốn lấy vợ thì câu hỏi đầu tiên sẽ là: anh đã đi tu chưa? Đã báo hiếu cho cha mẹ mình chưa?
Nếu câu trả lời là chưa thì sẽ không thể lấy được vợ và phải thực hiện đi tu trước. Tại đây nhà sư sẽ đọc kinh và cạo đầu cho họ. Thời gian tu tối thiểu là 3 tháng. Trong quá trình tu hành, nếu như phạm phải bất kỳ một điều cấm kỵ nào nơi cửa Phật thì sẽ phải tu lại từ đầu cho đến khi thật sự hoàn thành khóa tu của mình. Tại Thái, ngay từ khi còn nhỏ, những đứa trẻ đã thấm nhuần tư tưởng Phật giáo trong đầu. Được nghe kinh, được thuyết giảng và tìm hiểu Phật giáo ngay từ cái nôi nhà trường. Bởi vì đơn giản là bất cứ một ngôi trường nào tại Thái thì ngay bên cạnh đều sẽ có một ngôi chùa. Đối với Thái Lan thì chỉ có một đạo Phật duy nhất, đó chính là Phật giáo Nam Tông. Thầy sư ăn mặn, không phải ăn chay trường như cách tu hành tại Việt Nam hay Trung Quốc. Dạo quanh bên ngoài thị trấn nhỏ này có lẽ đã đủ rồi. Bây giờ mình sẽ dẫn bạn đi vào bên trong khu chợ đường sắt nhé. Self-hate consumes me. I cut my nose to spite my face. I'm well made, a half tank, but I feel the worst if I'm not great. What's wrong with just okay? I'm holding on to a version of me you praised, corrupting all that I'm touching myself again to feel something. Oh, you should see the way you look when you don't care how you look. Oh, try to find a good me, try to find a good thing. It's worth for you, then would it be? Cut my nose to spite my face. I'm well made, a half tank, but I feel the worst if I'm not great. What's wrong with just okay? I'm holding on to a version of me you praised, corrupting all that I'm touching myself again to feel something. Oh, you should see the way you look when you don't care how you look. Oh, try to find a good me, try to find a good thing. It's worth for you, then would it be? Ngồi xe túc túc thì phải mặc cả giá, rất là mệt. Gần như là chỉ nên trải nghiệm thôi. Còn đâu thì mình nghĩ là nên bắt Grab. Dù là ở ngoại ô Bangkok nhưng bắt Grab vẫn rất là nhanh.
Mình thì thuê một cái thuyền đi riêng với giá 450.000 đồng. Đây là một khu chợ nổi hoàn toàn tự nhiên. Đến đây các bạn có thể cảm nhận được lối sống của người địa phương một cách sâu sắc nhất. Chợ nổi Dam Noen Saduak là một trong những chợ nổi tiếng nhất ở Thái Lan, nằm ở tỉnh Ratchaburi, cách Bangkok khoảng 100 km về phía tây nam. Mình ghé thăm chợ vào khoảng 9 giờ sáng. Đây là khoảng thời gian không quá đông đúc và các hàng quán gần như cũng đã mở hết rồi. Khoảng thời gian này cũng không quá nắng nóng, rất thích hợp để đi thuyền. Mình thấy ở chợ nổi này khi đi mua đồ mình có thể mặc cả. Mọi người khi đến đây thì nhớ chuẩn bị tiền mặt. Trên đường đến đây mình có ghé vào một thị trấn gần đó và có rút được tiền mặt ở cây ATM bằng thẻ Visa quốc tế. Nhưng mà ngân hàng lấy phí rút tiền hoa hồng hơi cao, khoảng 150.000 mỗi lần rút. The old ways, the old ways weren't even good in the old days, with people being unkind and people left behind. The old ways, the old ways. The old ways, the old ways. Some wanna go back to the old days and return to the old ways, with people being unkind and many left behind. The old ways. The old ways, the old ways. The old man wants to live in the old days. He had more power with the old ways. He could be unkind and leave people behind. The old ways, the old ways. For the good of all and harm to none, I
return to the old ways, with people being unkind, too many left behind. Let's say no to the old ways. Let's say no to the old ways. No to the old ways. No to the old ways. The old ways, the old ways weren't even good in the old days, with people being unkind and people left behind. The old ways, the old ways. The old ways, the old ways. Some wanna go back to the old days and return to the old ways, with people being unkind and many left behind. The old ways. The old ways, the old ways. The old man wants to live in the old days. He had more power with the old ways. He could be unkind and leave people behind. The old ways, the old ways. For the good of all and harm to none, I call in my power. I reclaim my will as the sun comes up. May your spirit be released as the moon goes down. The old ways, the old ways. Don't wanna go back to the old days. No return to the old ways, with people being unkind, too many left behind. Let's say no to the old ways. Let's say no to the old ways. No to the old ways. No to the old ways.
people being unkind, and people left behind the old ways, the old ways, the old ways, the old ways. Some wanna go back to the old days and return to the old ways, with people being unkind and many left behind the old ways. The old ways, the old ways. The old man wants to live in the old days. He had more power with the old ways. He could be unkind and leave people behind. The old ways, the old ways. For the good of all and harm to none, I call in my power, I reclaim my will. As the sun comes up, may your spirit be released. As the moon goes down, the old ways, the old ways. Don't wanna go back to the old days, no return to the old ways, with people being unkind, too many left behind. Let's say no to the old ways, let's say no to the old ways, no to the old ways, no to the old ways. The old ways, the old ways, weren't even good in the old days, with people being unkind and people left behind. The old ways, the old ways, the old ways, the old ways. Some wanna go back to the old days and return to the old ways, with people being unkind and many left behind. The old ways. The old ways,
The old man wants to live in the old days. He had more power with the old ways. He could be unkind and leave people behind. The old ways, the old ways. For the good of all and harm to none, I call in my power, I reclaim my will as the sun comes up. May your spirit be relieved as the moon goes down. Sau đó thì mình đi ăn buffet ở tòa nhà cao nhất ở Bangkok. Tổng giá buffet và vé ở đài quan sát ở tầng 78 thì có giá khoảng 700.000 đồng. Mình thấy buffet ở đây cũng không đa dạng lắm, chủ yếu đến đây để tiện có thể ngắm cảnh Bangkok từ trên cao. Mất 10 đồng tiền bạt để nhìn kính viễn vọng. Ngày cuối cùng bay đến Việt Nam thôi. À mà ở sân bay người ta không cho phép quay phim chụp ảnh nhân viên hải quan đâu. Nếu mà bị bắt thì sẽ phạt tiền rất nặng.